được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Tiểu sử Thánh Giuse, cả hai bản của Thánh Mác-thêu và Thánh Luca đều nói rằng Ngài thuộc dòng họ David. Nhưng vào thời khởi đầu công nguyên, Miêu Duệ cùng dòng giống vương giả này chẳng còn danh giá và giàu có gì. Vài điều chúng ta biết được về Thánh Giuse qua việc dâng Chúa Giêsu vào đền thờ, cho biết rằng Ngài là một người nghèo khó, không có đặc quyền nào. Gia đình Ngài vốn thuộc về Bê-lem đất Giu-đê-a, nhưng đã dời về Na-gia-rét đất Ga-li-lê-a, nơi Ngài sinh sống bằng nghề thợ mộc. Thánh Giuse là một vị thánh của Kitô giáo. Ông thường được người Việt gọi là Thánh Giuse thợ, hoặc Thánh cả Giuse hay Giuse thành Na-gia-rét. Thánh Giuse xuất hiện đầu tiên trong các bản phúc âm Luca và Mác-thêu. Ông là chồng của Maria và là cha nuôi ở trần thế của Chúa Giêsu. Ông cũng là một vị thánh đặc biệt quan trọng và hiện diện rộng khắp trong đời sống tín ngưỡng người Công giáo Việt Nam. Số nam giới Công giáo người Việt lấy tên Giuse làm bổn mạng. Trong các nhà thờ đều có lập tòa kính ông đối ngang với tòa Đức Mẹ. Con người bình thường được nhắc tới với một chút khinh thường như bác thợ mộc, ấy lại là gương mẫu cho mọi Kitô hữu và cách riêng cho những Kitô hữu sống nghề lao động tay chân. Ngài thật là người công chính như một dụng cụ nhẫn nại của Thiên Chúa, thực hiện mọi điều Chúa đòi hỏi với một đức tin không nghi nan. Ngài sốt sắng tuân giữ luật Do Thái, trung thành bảo vệ gia đình. Ngài có trách nhiệm, chấp nhận mọi khó khăn mau mắn vâng theo lệnh truyền, vững chí dưới cơn thử thách, luôn lặng lẽ đáng kính phục. Nhân tính hấp dẫn của Chúa Kitô với tính cương trực, lòng can đảm và đức bác ái sâu xa, chắc chắn đã được phát triển theo gương mẫu và sự nuôi dưỡng người nhận được từ Thánh cả Giuse. Dầu vậy, sự cao cả của thánh nhân ở một mức độ sâu xa hơn từ ngữ vẫn áp dụng cho người là cha nuôi Chúa Giêsu. Từ ngữ này gợi lên một liên hệ bóng gió nào đó với Chúa Kitô. Đúng hơn có lẽ phải nói rằng Thánh Giuse là cha của Chúa Giêsu như các sách Tin Mừng đã là ngần ngại nói như vậy. Chúa Giêsu thực là hoa quả của cuộc hôn nhân mà Thánh Giuse giữ vai trò thiết yếu. Nếu tình phụ tử của Ngài là trinh khiết thì không phải vì thế mà mối tình ấy thấp hèn hơn tình phụ tử về thể xác. Liên hệ của người cha trinh khiết với Chúa Giêsu cũng tương tự như mối liên hệ của người mẹ trinh khiết đối với người. Cả Đức Mẹ và Thánh Giuse đều góp phần hoàn hảo của mình vào mầu nhiệm nhập thể. Phần đóng góp này còn mở rộng tới thân thể mầu nhiệm của ngôi lời hóa thành nhục thể là giáo hội. Thánh Giuse vẫn tiếp tục vai trò của mình trong việc nuôi dưỡng, bảo vệ và hướng dẫn giáo hội. Bởi đó, năm 1870, Đức Giáo hoàng Pio IV tuyên xưng Thánh Giuse là đấng bảo trợ của cả hội thánh khắp hoàn cầu và đặt lễ kính vào ngày 19 tháng 3 mỗi năm. Từ vai trò đặc biệt của Thánh Giuse đối với toàn thể hội thánh, thánh nhân chắc chắn cũng liên hệ đến từng người trong thân thể mầu nhiệm này. Thánh nhân đã thi hành sứ mạng của mình trong cuộc sống lao động như người thợ. Do đó, Ngài có một mối liên hệ đặc biệt với lớp người đông đảo sống bằng sức lao động chân tay của mình. Năm 1955, Đức Pio VII đã lập nên lễ Thánh Giuse và đặt ngày kính nhớ vào mùng ngày 1 tháng 5, ngày mà nhiều nước chọn cử hành lễ lao động. Niên biểu không hoàn toàn phổ quát nên lễ Thánh Giuse thợ cũng được để tự do. Tuy nhiên, chính Đức Giáo hoàng đã nói tới ý nghĩa của lễ này. Chắc hẳn chúng ta phải hân hoan vì người thợ vô danh ở Na-gia-rét chẳng những là hiện thân cho giá trị lao động tay chân trước mặt Chúa và giáo hội mà còn là vị giám hộ mẫn tiệp của mọi người và của các gia đình các bạn lao động nữa. Để nói về quyền năng của đấng bảo trợ, Ngài tiếp, không có vị giám hộ nào có đủ khả năng linh nghiệm truyền thông phúc âm cho đời sống thợ thuyền hơn bằng Thánh Giuse thợ. Mừng lễ Thánh Giuse thợ, chúng ta hãy nhớ lời vị cha chung nhắn nhủ, cũng như bài diễn văn đọc vào ngày lễ Thánh Giuse thợ đầu tiên này. Nếu các con muốn được gần Chúa Kitô, cha nhắc nhớ các con hôm nay, hãy đến với Giuse, diễn văn ngày 1 tháng 5 năm 1955. Tiểu sử Thánh Giuse, cả hai bản của Thánh Mác-thêu và Thánh Luca đều nói rằng Ngài thuộc dòng họ David. Nhưng vào thời khởi đầu công nguyên, Miêu Duệ cùng dòng giống vương giả này chẳng còn danh giá và giàu có gì. Vài điều chúng ta biết được về Thánh Giuse qua việc dâng Chúa Giêsu vào đền thờ, cho biết rằng Ngài là một người nghèo khó, không có đặc quyền nào. Gia đình Ngài vốn thuộc về Bê-lem đất Giu-đê-a, nhưng đã dời về Na-gia-rét đất Ga-li-lê-a, nơi Ngài sinh sống bằng nghề thợ mộc. Thánh Giuse là một vị thánh của Kitô giáo. Ông thường được người Việt gọi là Thánh Giuse thợ, hoặc Thánh cả Giuse hay Giuse thành Na-gia-rét.
Thánh Giuse xuất hiện đầu tiên trong các bản phúc âm Luca và Matthew. Ông là chồng của Maria và là cha nuôi, ở trần thế, của Chúa Giêsu. Ông cũng là một vị thánh đặc biệt quan trọng và hiện diện rộng khắp trong đời sống tín ngưỡng người Công giáo Việt Nam. Số nam giới Công giáo người Việt lấy tên Giuse làm bổn mạng. Trong các nhà thờ đều có lập tòa kính ông đối ngang với tòa Đức Mẹ. Con người bình thường được nhắc tới với một chút khinh thường như bác thợ mộc, ấy lại là gương mẫu cho mọi Kitô hữu và cách riêng cho những Kitô hữu sống nghề lao động tay chân. Ngài thật là người công chính như một dụng cụ nhẫn nại của Thiên Chúa, thực hiện mọi điều Chúa đòi hỏi với một đức tin không nghi nan. Ngài sốt sắng tuân giữ luật Do Thái, trung thành bảo vệ gia đình. Ngài có trách nhiệm, chấp nhận mọi khó khăn mau mắn vâng theo lệnh truyền, vững chí dưới cơn thử thách, luôn lặng lẽ đáng kính phục. Nhân tính hấp dẫn của Chúa Kitô với tính cương trực, lòng can đảm và đức bác ái sâu xa, chắc chắn đã được phát triển theo gương mẫu và sự nuôi dưỡng người nhận được từ thánh cả Giuse. Dầu vậy, sự cao cả của thánh nhân ở một mức độ sâu xa hơn từ ngữ vẫn áp dụng cho người là cha nuôi Chúa Giêsu. Từ ngữ này gợi lên một liên hệ bóng gió nào đó với Chúa Kitô. Đúng hơn có lẽ phải nói rằng Thánh Giuse là cha của Chúa Giêsu như các sách tin mừng đã là ngần ngại nói như vậy. Chúa Giêsu thực là hoa quả của cuộc hôn nhân mà Thánh Giuse giữ vai trò thiết yếu. Nếu tình phụ tử của Ngài là trinh khiết thì không phải vì thế mà mối tình ấy thấp hèn hơn tình phụ tử về thể xác. Liên hệ của người cha trinh khiết với Chúa Giêsu cũng tương tự như mối liên hệ của người mẹ trinh khiết đối với người. Cả Đức Mẹ và Thánh Giuse đều góp phần hoàn hảo của mình vào mầu nhiệm nhập thể. Phần đóng góp này còn mở rộng tới thân thể mầu nhiệm của ngôi lời hóa thành nhục thể là giáo hội. Thánh Giuse vẫn tiếp tục vai trò của mình trong việc nuôi dưỡng bảo vệ và hướng dẫn giáo hội. Bởi đó, năm 1870, Đức Giáo hoàng Pio IV tuyên xưng Thánh Giuse là đấng bảo trợ của cả hội thánh khắp hoàn cầu và đặt lễ kính vào ngày 19 tháng 3 mỗi năm. Từ vai trò đặc biệt của Thánh Giuse đối với toàn thể hội thánh, thánh nhân chắc chắn cũng liên hệ đến từng người trong thân thể mầu nhiệm này. Thánh nhân đã thi hành sứ mạng của mình trong cuộc sống lao động như người thợ. Do đó, Ngài có một mối liên hệ đặc biệt với lớp người đông đảo sống bằng sức lao động chân tay của mình. Năm 1955, Đức Pio VII đã lập nên lễ Thánh Giuse và đặt ngày kính nhớ vào mùng ngày 1 tháng 5, ngày mà nhiều nước chọn cử hành lễ lao động. Niên biểu không hoàn toàn phổ quát nên lễ Thánh Giuse thợ cũng được để tự do. Tuy nhiên, chính Đức Giáo hoàng đã nói tới ý nghĩa của lễ này. Chắc hẳn chúng ta phải hân hoan vì người thợ vô danh ở Nazareth chẳng những là hiện thân cho giá trị lao động tay chân trước mặt Chúa và giáo hội mà còn là vị giám hộ mẫn tiệp của mọi người và của các gia đình các bạn lao động nữa. Để nói về quyền năng của đấng bảo trợ, Ngài tiếp, không có vị giám hộ nào có đủ khả năng linh nghiệm truyền thông phúc âm cho đời sống thợ thuyền hơn bằng Thánh Giuse thợ. Mừng lễ Thánh Giuse thợ, chúng ta hãy nhớ lời vị cha chung nhắn nhủ, cũng như bài diễn văn đọc vào ngày lễ Thánh Giuse thợ đầu tiên này. Nếu các con muốn được gần Chúa Kitô, cha nhắc nhớ các con hôm nay, hãy đến với Giuse, diễn văn ngày 1 tháng 5 năm 1955.